แล้วเสือเสือtiếp rồi chơi như vậy thôi mà đi tiếp rồi Milo lại đây Milo
lông gần gọn mình bán ra ha. Mấy loại mình đây cái này lông gần gọn có trắng rồi sữa. Hai cái con gái mình đặt cái sữa với mình lâu. Có đã rồi ha. Có đã ha. Nhìn mình ngủ thương không? Milo. Đó bạn ơi, bây giờ mình phải đi bắt lạnh nó các bạn ơi, bận nhiều quá. Rồi, kết thúc video ở đây nha. Rồi, tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào những video sau. Mình sẽ quay về những cái thay đó là của mình cho các bạn xem nha.